cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel và trên tay chị đang cầm một quyển sổ hình dáng quần áo búp bê tự làm hoàn toàn nè, dành cho những bạn mà chúng ta không thể đi in được những tờ giấy giống như những video trước nhé. Quyển sổ của chúng ta có đầy đủ tất cả những bộ quần áo nè, những mái tóc nè, những băng đô, đồ cài tóc và cả những đôi giày nữa nè. Bây giờ thì chị sẽ cho búp bê mặc thử những bộ quần áo này nhé. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sổ này nhé. Đầu tiên các em hãy chuẩn bị cho chị một tờ giấy màu trắng nè. Sau đó chúng ta sẽ vẽ theo kích thước giống như của chị nha. Sau đó thì chị sẽ cắt ra nha. Và tiếp theo thì chị sẽ trang trí quyển sổ theo sở thích của mình nhé. Và các em cũng vậy nè, các em hãy trang trí quyển sổ theo sở thích của mình nha. Xong rồi chị sẽ tô màu và trang trí trang bìa nè.
Chỉ có một cách khác nữa, đó là chúng ta có thể sử dụng băng keo washi tape với nhiều hình họa tiết khác nhau, và chúng ta sẽ dán lên dành cho những bạn mà không thích tô màu hoặc là tô màu không được đẹp lắm nè. Chị sẽ sử dụng giấy nót này là một loại giấy ghi chú, và sau đó chị sẽ sử dụng hồ khô để dán lên nha. Và tùy theo những bộ đồ và những trang giấy ở trong quyển sổ của mình mà các em hãy chuẩn bị cho chị những tờ giấy rồi giống như vậy nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ bắt đầu dán lại. Và theo cách làm này thì các em cũng có thể tự làm cho mình một quyển sổ nhật ký ghi chép riêng cho mình nè. Và bây giờ thì chị sẽ bắt đầu sắp xếp vô nha. Với búp bê thì lần này chị sẽ dán băng keo hai mặt ở trên người búp bê nhé. Và ở cả đằng sau nữa nè, để cho búp bê không bị rơi ra nè. Sau đó còn những ô còn lại thì chúng ta sẽ cất những bộ quần áo, những đôi giày, mái tóc và cả những cái nơ cột tóc nha.
Và chị đã làm xong một quyển sổ rồi nè, và chúng ta không cần phải đi in gì hết, rất là dễ dàng thôi đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo.